Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So here I am. I'm doing a test practice, which is the last part of Unit 20. So this one is probably the very last video in this series of vocabulary, like the normal vocabulary of IELTS. And this is the book Vocabulary for IELTS from Cambridge. The author name is Pauline Killen. Cái video này có thể là cái video cuối cùng của cái chuỗi mà vocab cơ bản này nha các bạn. Và đây là cái phần test practice, tức là phần cuối cùng của cái bài số 20, The Arts, tức là những cái liên quan đến nghệ thuật á. So basically, after this Unit 20, you have 21, 22, 23, 24, 25, but there is no test practice left. So this is the last one. Sau cái bài 20 này nó không còn một cái test practice nào nữa, cho nên đây là cái video cuối cùng của cái chuỗi này nha các bạn. Alright, so test practice. Academic reading. So you have an academic reading now, and they have provided a story called storytelling. Cái câu chuyện, cái này là gọi là kể chuyện. Academic reading. So basically, you should have already done this academic reading before you attempt to watch my video, okay? Because my video is meant to help you with first is your pronunciation, because I will speak out loud and clear, so you can follow me and you can practice speaking, like, you know, reading things out loud and practice your pronunciation. Second thing, I will explain it in easier English. I'll explain it in easier English and Vietnamese for most of my Vietnamese audience here. And the last one is I will translate and I will explain the reason why the answer is the way it is. Where can you find it? Okay. Alright. Cái video này mình sẽ giúp cho các bạn ba điều, nhưng mà trước khi các bạn coi cái video này á, các bạn phải làm cái bài academic reading này rồi nha. Rồi hẳn coi video này nha. Bởi vì video này có 3 mục đích. Thứ nhất là giúp các bạn luyện phát âm. Mình sẽ đọc to đọc rõ để các bạn nhại theo để mà có thể luyện phát âm. Thứ nhì là các bạn mình sẽ dịch nghĩa tiếng Việt ra hoặc là dịch nghĩa tiếng Anh đơn giản hơn để các bạn hiểu được cái nghĩa của từ theo ngữ cảnh. Thứ ba là mình sẽ dịch nghĩa, không phải, mình sẽ giải thích cái câu trả lời tại sao nó như thế này và mình tìm được nó ở đâu. Alright, so first of all, let's just read it. Moment, my throat is not so good these days, so I need to have this special candy, you know. This is a special candy I use for my throat. Đây là cái loại kẹo mình dùng để mà cho cái cổ họng nó đỡ ho, đỡ rát. Nhưng mình nói nhiều. Alright, storytelling, kể chuyện, cái việc kể chuyện. Dr. Tom Sjöblom, University of Helsinki, explores the link between narratives and memories. Narratives means you telling story, or is it the same word as storytelling? Cái từ này nó giống như cái chữ một kể chuyện thôi, một cái từ mà giống như cái giọng văn kể chuyện này. Ông tiến sĩ hoặc là bác sĩ Tom Sjöblom ở Đại học Helsinki đã nói ra, đã trình bày cái liên kết giữa cái sự kể chuyện và những cái ký ức. Storytelling seems to be a fundamental feature of human existence. In a recent article, Paul Hernady points out that storytelling and narratives are such widespread phenomena that they could justifiably be included in the list of human universals. Hernady 2001. So be careful with the ending sounds, okay? Cẩn thận với cái âm cuối của từng từ. How long the vowels are, cái độ dài ngắn của cái nguyên âm phụ âm, vowels and consonants, which is the sound or the syllable that I place the stress on,
cái âm tiết nào nó đặt cái nhấn âm ấy. Intonation in a sentence. Do I stop there or I do go fast? I go fast at other places. Cái chỗ nào trong câu nó đi nhanh đi chậm. And any other special features. Ok. Cái chuyện nó dường như là một cái đặc tính mà chung, fundamental mean general. Đặc tính chung của cái sự hiện hữu của con người. Trong một cái bài tiêu đề gần đây, Paul Hernady đã chỉ ra rằng cái chuyện kể chuyện và những cái lời mà để kể chuyện á, nó là một cái phenomena. It's a plural form of phenomenon, dạng số nhiều của phenomenon. Cái chuyện kể chuyện và những cái lời kể chuyện á, nó thật sự là một cái phenomenon, một cái hiện tượng mà rộng khắp nơi, rộng khắp, popular, widespread mean popular, một hiện tượng mà rộng khắp, thấy khắp nơi, mà chúng có thể được minh chứng là nó được thêm vào một trong cái danh sách của những thứ nói chung của con người. Human universals means like something that humans share in common. Cái gì đó mà con người ta chia sẻ chung với nhau, có chung với nhau, thì nó bao gồm luôn cả cái chuyện. Hernady 2001. But our craving for narratives or stories goes deeper than this. Nhưng mà cái sự thèm muốn, craving means like you are craving, you really want it. Cái sự thèm muốn của những cái lời kể chuyện hay là những câu chuyện đi, thì nó còn đi sâu hơn thế này nữa. It is embedded in our mental images of whatever happens around us. Boyer 2001. Nó được embed là giống như nó được đặt vào luôn, nó nằm trọn luôn trong cái hình ảnh, trong trí não của bất kỳ cái gì mà nó diễn ra xung quanh chúng ta. Boyer 2001. In other words, creating narratives is our way of connecting and interacting with our environment. Mink 1978. Nói cách khác, tạo ra những cái lời kể chuyện làm cái cách của chúng ta để mà kết nối và tương tác với cái môi trường của chúng ta. Mink 1978. As a species, we humans appear to have a much more active attitude towards our environment than any other species. Our bodies and minds not only adapt to the surrounding world, but we actively shape and construct our environment to better suit our needs. Plotkins, 1993. Như là một giống loài người chúng ta có vẻ như là có một cái thái độ mà tích cực hơn nhiều với lại cái môi trường của chúng ta so với lại những cái giống loài khác. Cái thân thể và cái trí não của chúng ta, nó không chỉ là nó thích nghi với lại cái môi trường xung quanh đó, mà chúng ta cũng chủ động là biến đổi, tạo hình và xây dựng cái môi trường chúng ta để mà nó phù hợp hơn với cái nhu cầu của chúng ta. Plotkins 1993. From this perspective, culture is nothing more than an environment that we create ourselves. Từ cái cách nhìn nhận này, văn hóa nó chẳng có gì hơn là một cái môi trường mà chúng ta tạo ra bản thân của chúng ta. Culture is not something in opposition to nature. Văn hóa không phải một cái gì đó mà nó đối nghịch với lại tự nhiên, thiên nhiên, tự nhiên. Instead, it is a part of it. It is, in a way, nature modified to better suit the requirements of the human life form. Thay vào đó, nó là một phần của nó. It means like, it is a part of it, which means like, culture is a part of nature. Tức là ý là văn hóa là một phần của cái tự nhiên á. Nó là theo một cái cách nào đó, chính là cái tự nhiên mà thiên nhiên mà được thay đổi, modify means change, được thay đổi để mà nó phù hợp hơn với lại những cái yêu cầu
của cái một cái dạng sống con người. Thus, culture and all aspects of it are basically products of natural selection, and more specifically, specifically, the evolution of the human mind. Boyer 2001. Vì lẽ đó, văn hóa và tất cả các khía cạnh của nó thì đơn thuần là gì? Nó cơ bản là cái thành quả, sản phẩm của sự chọn lọc tự nhiên, và đặc biệt hoặc là điển hình hơn nữa, hoặc là nghe nó nói chính xác hơn nữa là cái sự tiến hóa của cái bộ não con người. Boyer 2001. Between 60,000 and 20,000 years ago, the first signs of art and religion appeared, and humans started to build houses and invent more sophisticated tools and weapons, such as bows and arrows. Khoảng 60.000 đến 20.000 năm về trước, những cái dấu hiệu đầu tiên của nghệ thuật và tôn giáo nó đã xuất hiện, và con người đã bắt đầu để mà xây dựng nhà và phát minh ra những cái công cụ và vũ khí tiên tiến hoặc là tinh vi hơn. Ví dụ như là cái cung và mũi tên, bows and arrow. This period has been called the Big Bang of human culture. Cái giai đoạn này nó được gọi là cái Big Bang, tức là cái vụ nổ lớn hay là sự bùng nổ. Big Bang means like it's blooming, thriving, developing. Sự bùng nổ lớn của cái nền văn hóa con người. There is still much controversy, you can say both ways. There is still much controversy over how to explain this period of innovation. But a growing consensus connects the greater cultural energy and innovation of the period to the emergence of individuals as creative beings. Miller, 1994. Vẫn có nhiều cái sự tranh luận lên trên cái chuyện là làm thế nào để giải thích cái giai đoạn mà đổi mới như thế này. Nhưng mà một cái sự mà growing consensus means like more and more people are doing something. Ngày càng nhiều người, cái sự trưng cầu dân ý tức là ngày càng nhiều người, một cái số lượng ngày càng nhiều người đã liên kết cái sự là gọi là năng lượng văn hóa lớn hơn này và cái sự đổi mới của cái chu kỳ này với lại cái sự xuất hiện của những cá nhân mà sáng tạo. So it means like they are trying to connect the cultural energy and innovation of the period to things and the emergence of individuals as creative beings together. Tức là họ đang tìm cách họ càng kết nối hai cái sự này lại với nhau. Thứ nhất là sự xuất hiện của nhiều cá nhân mà sáng tạo và cái giai đoạn mà đổi mới và cái năng lượng của nền văn hóa này. The archaeologist Stephen Mitton has suggested that this creativity can be explained by the emergence of a cognitively fluid mentality. In other words, an ability to link together information from different areas of our life. Nhà khảo cổ học Stephen Mitton đã đề nghị ra một điều rằng cái sự sáng tạo này có thể được giải thích bằng cái sự xuất hiện của cái gọi là mentality means mindset, cái cách suy nghĩ mà linh hoạt về mặt nhận thức, hay nói cách khác, một cái khả năng để mà liên kết lại với nhau
những cái thông tin từ nhiều cái mảng khác nhau trong đời sống của chúng ta. Cognitive fluidity makes it possible for human minds to emerge from the concrete situational present and to adopt a more general and abstract approach. Mithen, 1996. Cái sự mà linh hoạt về mặt nhận thức đã làm cho con người có thể xuất hiện ra, làm cái chuyện con người có thể xuất hiện ra từ cái gọi là một cái thực tại, tình huống mà nó rất là khô khan, cứng rắn, cứng nhắc, để có thể là tiếp nhận một cái phương cách tiếp cận mà trừu tượng hơn và nghe có vẻ chung hơn. Này có thể, tức là làm sao? Chính nhờ vào cái cognitive fluidity này mà con người ta có thể làm được những cái điều này. It means that because of the fluidity, cognitive fluidity, humans can do this. Okay? As Gerald Edelman puts it, with that ability come the abilities to model the world, to make explicit comparisons, and to weigh outcomes. Through such comparisons comes the possibility of reorganizing plans. Edelman, 1992. Như là Gerald Edelman đã, không phải đặt nó đâu, puts it here means like how he puts in words, how he say it. Như là Gerald Edelman đã nói theo kiểu của ông. Với cái khả năng như thế, nó có được một cái khả năng để mà có thể tạo hình lên cái thế giới và có thể so sánh một cách rõ ràng. Explicit means clear, make it clear. Và có thể so sánh một cách rõ ràng và cân đo đong đếm những cái kết quả. Thông qua những cái sự so sánh đó, nó có được một cái khả năng mà reorganizing plans mean you are changing it. You are reorganizing it. Mình đang sắp xếp lại cái kế hoạch của mình, tức là mình thay đổi kế hoạch đó. Edelman, 1992. Okay. Edelman goes further than this and argues that it is the flexibility of our memory system, which is the key for understanding how cognitive fluidity affects our ability to learn new things in general. Edelman, 1992. Edelman đã làm hơn thế nữa và đã tranh luận rằng chính là cái sự mà flexibility, chính là cái sự linh hoạt của cái hệ thống trí nhớ của chúng ta, mà nó là chìa khóa để hiểu được là cái tính linh hoạt về mặt nhận thức nó có thể ảnh hưởng đến khả năng học những thứ mới nói chung như thế nào. Edelman, 1992. The basic idea here is that our memory does not really represent the past as it happened. Cái ý tưởng mà cơ bản ở đây là rằng cái trí nhớ của chúng ta nó không có thực sự nó đại diện cho cái quá khứ khi mà quá khứ nó diễn ra. In most of the cases, it does not even represent it as it is stored and coded into our brains. Trong phần đông các trường hợp, nó còn không có đại diện cho nó, tức là quá khứ. It here means the past, nó còn không có đại diện cho quá khứ, như là khi mà quá khứ được trữ lại và được mã hóa vào trong đầu, trong não của chúng ta. Instead, our memory prefers creating the past from the perspective of how relevant it is to our present situation. Thay vào đó, cái trí nhớ của chúng ta nó thích cái chuyện tạo ra quá khứ từ cái điểm nhìn của là cái chuyện là liệu nó có liên quan gì đến với lại cái tình huống hiện tại của chúng ta hay không. Striving for this kind of coherence,
Our mind combines stored representations and blends information stored in them. Holyoake and Taggart, 1995. Cố gắng nỗ lực striving, cố gắng nỗ lực cho cái loại mà coherence means sticking together or connection, you know. Cái sự mà cohere là kết dính lại với nhau, hay còn gọi là cái sự liên hệ kết nối với nhau này. Cố gắng cho cái loại kết nối như thế này thì cái đầu của chúng ta nó liên kết những cái sự mà những hình ảnh đại diện mà được chứa trong đầu á, và nó trộn lẫn những thông tin mà được chứa trong chúng. Holyoake Taggart, 1995. Thus all things being equal, we do not remember the past we created. Vì thế tất cả mọi thứ nó đều là giống nhau, bằng nhau, chúng ta không có nhớ được quá khứ đâu, mà chúng ta đã tạo ra nó chứ phải. Okay. The medieval art of memory, known as memoria, has interested historians for a long time, but seldom from a psychological or cognitive perspective. Cái nghệ thuật trí nhớ mà từ thời Trung Cổ nó gọi là memoria này, nó đã gây hứng thú cho những nhà sử gia được một khoảng thời gian lâu dài rồi. Nhưng mà rất là hiếm khi từ một cái khía cạnh mà gọi là khía cạnh tâm lý hoặc là khía cạnh nhận thức. Recently, this has been changed through the work of Mary Carruthers. Gần đây điều này đã được thay đổi thông qua cái việc của cái người tên là Mary Carruthers. According to Carruthers, memoria was the reason why literature in a fundamental sense existed in medieval Europe. Dựa vào Carruthers, cái memoria này đã là cái lý do tại sao văn học trong một cái nghĩa mà nói chung nó đã hiện hữu ở cái châu Âu thời Trung Cổ. It was the process by which a work of literature became both institutionalized by the group and learned by its individual members. Carruthers, 1990. Nó chính là cái quá trình mà theo đó một cái tác phẩm văn học nó trở thành là institutionalized, mean like accepted and learned, you know, accepted by the mass. Nó trở nên được chấp nhận bởi nguyên một nhóm và được học bởi những cái thành viên cá nhân của từng nhóm đó. Carruthers, 1990. Moment. For those medieval experts who were educated, who were educated in the art of memory, there were two principal strategies for achieving their goal. Cho những cái người chuyên gia về thời Trung Cổ mà đã được giáo dục trong cái gọi là cái nghệ thuật mà trí nhớ này, thì đã có hai cái sách lược chiến lược chủ đạo chính để đạt được cái gọi là mục tiêu của họ. The first and older of these strategies, attributed to Aristotle, relied on the concept of mental images. Cái chính sách đầu tiên, cái sách lược đầu tiên và là cái mà cổ hơn của những cái sách lược đó đã được liên quan đến, đã được gọi là liên hệ, có sự liên hệ với Aristotle, thì là cái sách lược này nó phụ thuộc vào cái khái niệm mà gọi là những cái hình ảnh trong đầu, mental images, hình ảnh trong bộ não, trong đầu. Supporters of this strategy argued that remembering was to see mental pictures, which are firmly imprinted upon the memory. Những người ủng hộ của cái sách lược hay chiến lược này đã tranh luận rằng cái chuyện mà ghi nhớ
đã làm sao nhìn thấy những cái hình ảnh trong đầu mà nó được imprint, nó được in dấu một cách rất là chắc chắn vào trong cái bộ nhớ. Thus, the best way to memorize narratives is to stimulate the act of memorizing by using visual aids such as emotion-provoking representations or so-called word pictures. Vì thế cái cách tốt nhất để mà ghi nhớ những cái lời kể chuyện chính là làm sao? Để phải kích thích được cái hành vi mà nhớ bằng cách sử dụng những cái gọi là trợ giúp thị giác. Ví dụ như là những cái sự mà representation, những cái sự mà trình bày, những cái hình ảnh đại diện mà nó lại kích thích lên cái cảm xúc, hoặc là cái gọi là những cái hình ảnh mà để kích lên những cái từ vựng á, word pictures. Descriptive language can also be used to create a kind of mental painting. Although no actual pictures are present. Caruthers 1990. Cái ngôn ngữ mang tính cái ngôn ngữ mà miêu tả cũng có thể được sử dụng để tạo ra một cái loại mà gọi là vẽ tranh trong đầu, mental painting. Although mặc dù là chẳng có cái bức hình nào thực sự mà nó hiện diện cả. Caruthers 1990. Tức là nghe người ta miêu tả trong đầu có cái hình rồi, nhưng mà thực sự là chẳng có cái hình nào thực sự cả trong thực tế cả. As Albertus Magnus 1193 to 1280 puts it, something is not secure enough by hearing, but it is made firm by seeing. Albertus, what's that? 6 to 7 something. Như là Albertus Magnus sinh năm 1193, mất năm 1280 đã nói về cái điều này. Puts it, họ đã nói đến điều đó như thế nào? Một cái mà nó không có đủ chắc bằng cách nghe, nhưng mà nó có thể được làm cho chắc chắn bằng cách nhìn. Tức là trăm nghe không bằng một thấy đó, ý là vậy. The second and more popular strategy for memorizing narratives was by rote learning. Rote learning means like you are learning something by repeating it, but not actually like understanding it, not necessarily understanding it. Rote learning là một cái học mà theo kiểu mà cứ học thuộc lòng, xong rồi học bằng cách mà lặp đi lặp lại, nhưng mà không có chắc là mình hiểu những cái mình đang nói. Cái cách thứ hai mà là cái cách mà thông dụng hơn, là một cái chiến lược mà để là ghi nhớ những cái lời thoại, những cái lời kể chuyện, là chính là rote learning. Học theo kiểu mà cứ lặp đi lặp lại nhưng mà không có chắc là có hiểu không. This was achieved by the frequent repetition of a text until it was accurately memorized. Điều này có thể được đạt được bằng chuyện mà một cái sự lặp đi lặp lại thường xuyên của một cái đoạn văn cho đến khi nó được nhớ một cách chính xác. In this case, the process of memorizing was aided by the use. This is a noun, okay? The use noun. If it's a verb, it should be the use with z. Cái từ use mà danh từ là âm s, còn use động từ là âm z nha. By the use of rhythmic and or
formulaic expressions, and by breaking longer texts into numbered segments and then memorizing them one by one. Caruthers 1990. Trong cái trường hợp này, cái quá trình mà ghi nhớ nó đã được trợ giúp, aided mean helped, được trợ giúp, được helped bởi cái sự sử dụng của những cái biểu đạt mà nghe vần điệu, có vần có điệu hoặc là công thức, và bằng cái chuyện mà tách rời ra những cái đoạn văn mà dài hơn thành những cái phần, những cái miếng mà những cái phần mà có đánh số, và sau đó nhớ chúng từng cái một, one by one means like you remember 1, 2 and then 3 and then 4 and then 5, something like that. Okay. The followers of this strategy criticized the use of visual imagery because of its inaccuracy. Những cái người theo sau, những cái người mà tuân theo cái sách lược này, chiến lược này á, thì họ mới criticize, họ mới chỉ trích cái sự sử dụng của những cái hình ảnh mà thị giác bởi vì cái tính không chính xác của nó. It was argued that the use of visual aids was marginally helpful at best. Marginally helpful at best means like, the best thing that it can do to you is to help you, but only slightly. But normally it's not helpful. Nó được người ta đã tranh luận rằng cái sự sử dụng của những cái trợ giúp về thị giác, nó lúc mà nó tốt nhất á, thì là nó chỉ giúp mình ở ngoài lề thôi. Margin là cái lề sách, lề báo gì đó. So it means, cho nên cái marginally helpful tức là nó chỉ giúp chút xíu thôi. Nhưng mà đó là lúc tốt nhất của nó, chứ lúc thông thường nó chẳng ích gì cả. Providing cues for recollection, but could not in itself guarantee the accuracy of the memorizing process. Caruthers 1990. Nó cung cấp những cái gợi ý để mà recollection, để mà có thể nhắc lại được, nhưng mà về bản thân nó thì nó không thể nào mà đảm bảo được tính chính xác của cái quá trình ghi nhớ được. Caruthers 1990. The latter counter the criticism. So the latter here is the one that is mentioned after another one, right? So the latter here is the visual aid, because the first one, it's the what's it called? The mental images. Nó có hai cái phương cách. Thứ nhất là cách xài cái mental images. Cái thứ hai là cái xài cái visual aids. Thì cái sau tức là cái xài cái visual aids. So the latter means the visual aids things. Counter the criticism by arguing that while in ordinary circumstances, the accuracy of visual imagery could not be trusted, this problem would disappear if the visual imagery was strong enough to make a person emotionally engaged with the text. Cái the latter, cái sau tức là cái visual aid. Những người ủng hộ cái visual aids này đã kháng lại cái lời chỉ trích đó bằng cách tranh luận rằng trong khi những cái tình huống mà ordinary circumstances, trong những cái tình huống thông thường đi, thì cái tính chính xác của những cái hình ảnh mà trong thị giác á, những cái hình ảnh thị giác á, nó không thể được tin tưởng. Nhưng mà cái vấn đề này nó sẽ biến mất nếu mà cái hình ảnh thị giác nó đã đủ mạnh để nó làm cho một con người người ta tham gia vào một cách cảm xúc, tức là người ta dấy lên cảm xúc á. So it means like you evoke an emotion in a person.
when they see the text. Nó có thể dấy lên cảm xúc của con người khi mà nhìn thấy cái đoạn văn đó chẳng hạn. Indeed, they argued it is the creation of strong emotional responses that makes the use of visual images such a powerful tool for memory creation. Reuters 1990. Thực vậy, họ tranh luận, nó chính là cái sự tạo thành của những cái hồi đáp về mặt cảm xúc rất là mạnh mẽ, mà nó làm cho cái sự sử dụng của những cái hình ảnh thị giác nó trở thành một cái công cụ rất là mạnh để cho sự tạo thành trí nhớ. Reuters 1990. Alright. Okay, so basically I'll take a little bit of a break and then I'll come back, okay? Okay, now let's deal with the question themselves. Okay, bây giờ chúng ta sửa cái câu trả lời nha các bạn. Câu hỏi, câu trả lời. Now, question 1 to 8. Look at the following theories. Question 1 to 8 and the list of people below. List of people. Lại danh sách những người này nói điều gì rồi? Và những cái thuyết mà những người này nói. Okay, match each person with the correct theory. Các bạn phải nối cái người đúng với lại một cái người này với lại cái thuyết mà nói cho chính xác. Write the correct letter A to H next to question 1 to 8. So you have all 8 people. Now, list of people, like 8 of them. And you have to match 8 of these things. Of course, there can be more than one, there can be more than one A or one B or more than one C or something like that. So it's not like 8 questions and you just have to fill all of these names of people. You know, it's not like that, okay? So 8 câu, 8 cái câu này và 8 người này, nhưng mà không có phải là theo kiểu mà là chỉ có một câu A, một câu B, một câu C, một câu D, một câu E đâu nha. Nhiều khi lỡ đâu có 2 cái A, 2 cái B, 2 cái C. Cho nên là các bạn phải cẩn thận điều này. Right, number 1. Early European storytelling came about because of a traditional form of memorizing. Cái chuyện kể chuyện ở cái thời của châu Âu ở cái thời kỳ đầu á, nó đã came about means like it appears, nó exist, nó hiện hữu bởi vì một cái dạng truyền thống của chuyện ghi nhớ. Who said this? Basically, it's G. Reuters. So it's Reuters. Why? Tại sao biết Reuters nói điều này? How do you know it's Reuters? Because if you look at the second page, Reuters said this. According to Reuters, memoria was the reason why literature, in a fundamental sense, existed in medieval Europe. And what's that? So literature is basically, they talk about literature, right? So it's a traditional form of memorizing. Nó nói về cái nó nói về cái vụ văn học đó, nó chính là cái dạng mà ghi nhớ truyền thống đấy. Cái dạng ghi nhớ truyền thống, cái dạng ghi nhớ truyền thống chính là cái memoria. So basically the memoria is the traditional form of memorizing. And the early European storytelling is basically the literature. So this one is talked about, is basically Reuters said this. Đó, cái literature chính là cái dạng mà kể chuyện hồi đầu của châu Âu, và cái dạng truyền thống để ghi nhớ chính là cái memoria. Cho nên Reuters nói điều này. So một G. Number 2, cognitive fluidity allowed early humans to make and change arrangements. Cái chuyện linh hoạt về mặt nhận thức, nó đã cho phép những cái con người đầu tiên có thể tạo ra và thay đổi những cái sự sắp xếp, những cái sự thỏa hiệp, sự sắp xếp nào đó, thay đổi nó. Okay, and E. Basically, Edelman said this. E. Edelman. Cho nó nằm ở đâu ta? Basically, number 2, if you search on paragraph number 4, coi ở đoạn số 4,
Where's that? Number 2. There. As Gerald Edelman puts it, with that ability comes the ability to model the world, to make explicit comparison and to weight outcomes. Through such comparison comes the possibility of reorganizing plans. So reorganizing the plans means to change arrangements. Đó, thay đổi kế hoạch, tức là thay đổi cái arrangements đây các bạn. Nó là từ đồng nghĩa với nhau thôi. To make and change arrangements means to reorganizing plans, to model the world. Tạo hình thế giới tức là to make it. And Gerald Edelman said this. So cognitive words. And this paragraph talk about cognitive fluidity. Nguyên cái đoạn này nó nói về cái cognitive fluidity. Cho nên là cái chỗ này là Gerald Edelman nói điều này. So basically number 2, Gerald Edelman said this. 2E, 2E. Number 3, telling stories allows us to relate to our surroundings. Cái chuyện kể chuyện nó cho phép chúng ta là relate to, có thể hiểu được, có thể kết nối được với lại những cái môi trường xung quanh của chúng ta. So who said this? It's Mink, B. So why B? If you look at the first paragraph, như đoạn đầu bạn sẽ thấy nè. Mink said something. In other words, creating narratives is our way of connecting and interacting with our environment. Mink said this. So connecting and interacting with our environment means relate to our surroundings. Cái chuyện mà có thể hiểu được những cái bao xung quanh, những cái xung quanh chúng ta, tức là cái gì? Là kết nối và tương tác với môi trường đấy. And creating narratives means like tạo ra những cái lời thoại, kể chuyện, tức là kể chuyện, còn như telling stories the same thing as creating narratives. So number 3 is B, cho nên 3B. Mình nói điều này. So 3B. Number 4, the brain changes our recollection of past events to match our current circumstances. Cái não bộ nó thay đổi cái sự mà nhắc lại, cái sự mà reminding, cái sự mà nhắc lại hình ảnh của những cái sự kiện trong quá khứ để nó phù hợp với những cái tình cảnh hiện tại của chúng ta. So it's F. Hollyoake and Taggart. Hollyoake and Taggart. F. F nha. Basically, if you look at where is that? The 5th paragraph on the first page, cái đoạn 5 ở cái trang đầu tiên. You can see that instead, our memory prefers creating the past from the perspective of how relevant it is to our present situation. Our present situation means our current circumstances, đó. Cái current situation nó bằng với current circumstances nè. Recollection of past events is basically where's that? Striving for this kind of coherence, our mind combines stored representation and blend information stored in them. Hollyoake and Taggart. So here you can see that changes our recollection of past events means like they combine stored representation and blend information stored in them. Đó, nó thay đổi những cái não bộ nó thay đổi cái sự mà thu nhận lại của hình ảnh trong quá khứ, tức là sao? Là cái não chúng ta nó kết hợp và những cái hình ảnh đại diện và nó trộn lẫn những thông tin chứa trong chúng. And Hollyoake and Taggart said this. So number 4 is F. Cho nên 4F là như vậy. Hollyoake and Taggart. Number 5. Telling story is a trait which is common in all nations. Cái chuyện kể chuyện là một cái tính chất mà nó rất là chung của tất cả các quốc gia. Who said this? A. Hennardy said this. A. Basically, if you look at first paragraph, các bạn nhìn vào đoạn đầu đi, các bạn sẽ thấy. They say that
Paul Hernady points out that storytelling and narratives are such widespread phenomena that they could justifiably be included in the list of human universal. Hernady. So human universal means common thing in all humans. So it means common to all nations. Những cái mà chung của con người tức là nó chung cho tất cả các đất nước chứ còn gì nữa. And telling story is basically the same as storytelling and narratives. Nó cùng đồng nghĩa storytelling and narrative này. And a trait which is common. Một tính trạng có thể giống nhau thì nó nằm trong cái chữ human universal này thôi. It's also in human universal, you know. So Hernady said this. Basically, it's just the same human universal. It's common to all nations. So Hernady said this. Number 5A. 5A. Number 6. Early humans became more inventive when they were able to make a connection between different ideas. Những con người lúc đầu trở nên là sáng tạo hơn khi mà họ có thể tạo ra một sự liên kết giữa nhiều ý tưởng khác nhau. Who said this? D. Mittens. D. Mittens. Because if you look at the fourth paragraph again, các bạn nhìn vào đoạn 4 đi. Steve Mittens, archaeologist Steve Mittens has suggested that this creativity can be explained by the emergence of a cognitively fluid mentality. In other words, an ability to link together information from different areas of our life. Link together information from different areas of our life means make a connection between different ideas. Đó, liên hệ những cái ý tưởng trong nhiều mảng khác của cuộc sống của chúng ta, tức là tạo một liên kết giữa những ý tưởng khác nhau đấy. And basically, emergence of cognitive fluid mentality. Emergence of cognitive fluid mentality means the same as become more inventive. Đó, cái sự tạo thành một cái cách suy nghĩ mà linh hoạt về mặt nhận thức, tức là trở nên mang tính phát minh nhiều hơn, trở nên là mang tính phát minh, nghĩ ra cái này cái mới. Okay, so number 6 is Mitten. D, 6D. Number 7. Your memory of something will be improved if you visualize it rather than just listen to it. Cái trí nhớ của các bạn về một cái gì đó nó có thể được cải thiện nếu mà con người ta hình tượng hóa nó, biến nó thành hình ảnh thay vì là chỉ nghe nó. Who said this? H. It's Albertus. Number 7D. Because if you look at the second paragraph, the second page and the second paragraph here, as Albertus Magnus puts it, something not secure enough by hearing, but it is made firm by seeing. And Albertus said this. Cái chỗ này Albertus nói nè. Bây giờ hình tượng hóa nó tức là sao? Made firm by seeing. Made firm by seeing means visualize. You improve your memory by visualize it. Then just listen to it means by hearing. Đó, hearing là listen to it, seeing là visualize. So this one, Albertus Magnus. Number 7, H. 7H. Câu 7 là câu H. Okay. Number 8. Human adjust to their surrounding as well as changing them. Câu số 8. Con người thay đổi cho phù hợp với cái môi trường xung quanh, cũng như là thay đổi chúng là môi trường xung quanh đó. So them here means the surrounding or environment. Number 8 is C. Plotkin. What's that? Plotkin. Because if you look at where's that? Second paragraph, first page. Đoạn 2 trong cái trang đầu tiên. Plotkin says something. Our bodies and minds not only adapt to the surrounding world, but we actively shape and construct our environment to better suit our need. Plotkin.
Cái chỗ này nó nói là cái thân thể của chúng ta nó không chỉ là thích nghi đâu. Adapt means to adjust. Adapt là bằng với adjust. Surroundings means environment. Đồng nghĩa environment nè. Changing means shape, construct our environment. Đó, thay đổi tức là tạo hình và xây dựng môi trường chúng ta nè. And Plotkin said this, cho nên câu số 8 là Plotkin, C, 8C, 8C. And then, question 9 to 12, you have to complete each sentence with the correct ending A to F from the box. Các bạn phải hoàn thành mỗi câu này với lại cái kết phù hợp từ A đến F từ cái hộp bên dưới này. Write the correct letter A to F next to question 9 to 12. Number 9. Those who memorize using Aristotle's theory were helped by. Những người mà nhớ sử dụng cái thuyết của Aristotle đã được giúp bởi cái gì? And the answer is E. Creating a vivid image of their mind. Bằng cách mà tạo thành một cái hình ảnh rõ ràng trong cái đầu họ. Why? Because if you look at the second paragraph of the second page, các bạn nhìn đoạn 2 trên bài này. The first and older of these strategies attributed to Aristotle rely on the concept of mental images and using visual aids such as an emotion-provoking representation. Emotion-provoking representation. So, they use visual aids, which means creating a vivid image in their mind. Sử dụng những cái gọi là trợ giúp hình ảnh, tức là sao? Là tạo ra một cái hình ảnh rất là rõ ràng trong đầu họ. And this is talking about Aristotle, right? Emotion-provoking representation basically is okay, anyway. Câu số 9 là câu E. So 9E. Number 10. The experts who use rote learning were helped by. Những người chuyên gia mà sử dụng cái cách học mà lặp đi lặp lại nhiều lần này đã được trợ giúp bằng cái gì? Number 10 it's F. Turning a long text into a series of short parts. Bằng cách mà biến những cái đoạn văn dài thành những cái chuỗi, những cái đoạn ngắn hơn. Because if you look at the third paragraph, second page, đoạn 3 của trang thứ 2, you can see breaking longer text into numbered segments and then memorizing them one by one. And this one talk about rote learning. Cái đoạn này nói về rote learning nè. Và nó nói là tách ra những cái đoạn dài hơn thành những cái cụm mà đánh số, tức là nhỏ hơn. So this one, it's 10F, cho nên 8F. 10F chứ. So 10F is here. Number 11. Those who supported rote learning believed that. Những người mà ủng hộ cái chuyện học hành bằng cách mà lặp đi lặp lại đã tin rằng điều gì? The answer is C. Visual aids were of limited help when memorizing text. Họ tin rằng là những cái trợ giúp hình ảnh nó có một cái sự giúp đỡ, một cái sự hữu ích rất là thấp, rất là giới hạn khi mà nhớ về những cái đoạn văn. Why? Because let's look at number 11. It's the last paragraph, đoạn cuối nè. The followers of this strategy, it's rote learning, right? The follower of this rote learning strategy criticized the use of visual imagery because of its inaccuracy. It was argued that the use of visual aids was marginally helpful at best, providing cues for recollection. And then, well, where's that? It was marginally helpful, which means it's only help you limitedly, like in a limited sense. So this one means it's were of limited help when memorizing text. Đó, cái chỗ này nó nói là cái rote learning tin rằng, những người tin rằng
là cái trợ giúp hình ảnh nó đã có một cái sự hữu ích rất là thấp khi mà nhớ những cái đoạn văn. 11C. 12. Supporters of Aristotle's method of memorizing believe that. Những người ủng hộ cái phương pháp của Aristotle để mà ghi nhớ đã tin rằng gì? The answer is D. If images evoke a passionate response, then the memory would be more accurate. Họ tin rằng nếu mà cái những hình ảnh mà được nó dấy nên những cái hồi đáp mà rất là nồng cháy, nồng nàn, thì cái hình ảnh đó có thể là nó chính xác hơn. So basically, passionate response means emotional response, you know. Emotional response. Okay. And the last paragraph too. Cũng đoạn cuối luôn. The latter here, as I said before, it's visual aids. Cái sau này nó chính là cái visual aids nè. The visual aids counter the criticism by arguing that while in ordinary circumstances, the accuracy of visual imagery could not be trusted, the problem would disappear if the visual imagery was strong enough to make a person emotionally engaged. Emotionally engaged means evoke a passionate response. Đó, nó dấy lên cảm xúc, tức là nó dấy lên một cái sự hồi đáp rất là nồng nàn. Then the memory would be more accurate means the problem would disappear, which means you can now trust this visual imagery. Cái chỗ này nó nói là cái vấn đề này nó sẽ biến mất. Tức là sao? Bây giờ các bạn có thể tin tưởng vào mấy cái visual imagery này rồi. So it means you can, then the memory would be more accurate. Tức là những cái ký ức đó nó có thể trở nên chính xác hơn. Bây giờ tin được rồi mà, tức là nó trở nên chính xác hơn. So the memory will become more accurate because you can trust it now if the image evoke a passionate response. So, of course, Aristotle method it's images, right? Mental images. Cái phương pháp của Aristotle chính là cái mental images này. Okay, I think that's it. And thank you so much for watching. This is the last video of this basic vocab series. And after this one, you can see there's a test for, of course, another 30 sentences that you have to be able to answer correctly, at least 25 out of 30, okay? If you cannot, go back to those units that you got your questions wrong in. And I'm not going to help you with this, because this test 4 is meant to be for you to test or to assess your ability or what you have learned throughout the videos, throughout the book, throughout like so many units. Okay? Cái bài test 4 này sau này mình sẽ không có giúp các bạn đâu. Cái này là cái phần để các bạn tự kiểm tra kiến thức, xem mình đã học được cái gì sau bao nhiêu bài như vậy. Và nếu mà làm sai thì cứ coi lại những cái câu mà sai nó nằm ở bài nào, coi lại. Và 30 câu phải làm ít nhất đúng 25 câu nha mọi người. Nên như vậy. Alright, so thank you so much for watching. Please like, share this video with your friends. Subscribe to my YouTube channel and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified of my new uploads, okay? You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn nhiều nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của các bạn. Subscribe, đăng ký kênh YouTube của mình, nhấn vào nút cái chuông kênh cạnh để đăng ký kênh để mà được thông báo về những video mới. Và nhấn vào có thể các bạn follow theo dõi Facebook mình, nhưng mà đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye bye.